Về Trà Vinh, thăm 4 ngôi chùa Khmer nổi tiếng. Không chỉ được biết đến với địa danh biển Ba Động hay ao bờ ôm, Trà Vinh còn ghi dấu với hơn 140 ngôi chùa theo kiến trúc Khmer cổ. Trong đó nổi bật là chùa Hang, chùa Nô Đon, chùa Ân và chùa Giàm Ray. Chùa Hang. Chùa Hang, tên chữ Cơm Bông Chơ Ray, nghĩa là bến cây đa, là ngôi chùa Phật giáo Nam Tông Khmer, nằm bên quốc lộ 54, thuộc huyện Châu Thành. Chùa được xây dựng từ năm 1637 với tổng diện tích trên 6 hecta. Cổng chính của chùa hướng ra phía sông. Hai bên cổng chính vào chùa là hai tượng giác to bằng người thật. Cổng phụ nằm gian tỉnh lộ 36, xây dựng dòm cuốn, tường rất dày, có hình dạng giống như cái hang, chiều ngang 12 m, chiều dài và sâu 12 m, với một lối đi chính và hai lối đi phụ từ cổng hang dẫn vào chánh điện cách đó 100 m. Chánh điện chùa tọa lạc trên nền cao 3 m, được trang trí với lối kiến trúc vô cùng đẹp mắt, thể hiện nét văn hóa đặc sắc của nền văn hóa Ấn Độ. Bên trong chánh điện là hai hàng cột cao lớn, uy nghi. Mái chánh điện được lợp thành nhiều lớp chồng lên nhau, làm nên khoảng không gian cao vút, đỉnh nhọn như một chóp tháp. Giữa chánh điện là bàn thờ với tượng Phật tổ rất lớn đặt trên cao. Phía dưới là hàng tượng Phật nhỏ hơn trong nhiều tư thế khác nhau. Điều đặc biệt nhất ở chùa Hang Trà Vinh là trong chùa có hẳn một xưởng thủ công điêu khắc bằng gỗ. Tại đây, các nghệ nhân đã làm nên nhiều tác phẩm nghệ thuật, có thể xem như những vật quý giá với những đường nét điêu luyện dưới bàn tay vàng của họ. Ở đây cũng có nhận đào tạo nên nghề này để phần nào phát huy giá trị truyền thống của dân tộc. Trong khuôn viên chùa có trường học cho trẻ em với quy mô khá lớn, lại có khoảng 20 nhà sàn nhỏ, mỗi nhà chỉ vừa đủ chỗ cho một người. Người Khmer ở Trà Vinh sống rất đơn giản, ít tham vọng, nhà ở rất đơn sơ, nhưng chùa phải kiên cố, to, đẹp, bởi tư tưởng Phật giáo đã ăn sâu vào tâm trí những người dân nơi đây. Đến thăm chùa Hang, các bạn sẽ được chiêm ngưỡng những tác phẩm điêu khắc vô cùng sắc sảo, như hình con chim đại bàng, chim công, chồn, cặp trâu đi cày. Đặc biệt, có tác phẩm điêu khắc khổng lồ đặt trong phòng khách, được làm từ bộ rễ sao, có niên đại từ 400 đến 500 năm tuổi. Chùa Hang giữ vai trò quan trọng trong đời sống tâm linh của người Khmer, là nơi giáo dục đạo đức và bảo tồn các giá trị truyền thống văn hóa, nghệ thuật của người Khmer. Chùa Nô Đon còn gọi là chùa Cò hay chùa Dòng Lớn. Trà Vinh là một trong những tỉnh thành của vùng đồng bằng sông Cửu Long, có rất nhiều chùa chiền mang bản sắc văn hóa của người Khmer. Một số đó không thể không kể đến là chùa Nô Đon. Chùa thuộc ấp Dòng Lớn, xã Đại An, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh, cách thị xã Trà Vinh khoảng 40 km về phía nam. Chùa được bao bọc bởi những rặng tre, sao, dầu khoảng 3 hecta, là nơi tụ tập của hàng ngàn loài chim cò bay về đậu trắng xóa. Người dân quen gọi là chùa Cò vì hơn 100 năm nay, nơi này đã trở thành nơi cư trú của hàng ngàn con chim các loại như cò, còng cọc, bồ câu. Trong đó, đông nhất là họ nhà cò với rất nhiều loại: cò trắng, cò quắm, cò đầu đỏ, cò đầu vàng, cò mỏ vàng, cò mỏ đen. Chùa Nô Đon là ngôi chùa cổ khá lớn, có nét kiến trúc đặc sắc của nền văn hóa Khmer ở Trà Vinh.
Chùa nằm trên diện tích gần 3 hecta với các công trình bao gồm cổng chùa, ngôi chính điện, tháp đựng cốt, nhà tăng, nhà hội. Khu vực chính điện với những mái uốn cong theo hình đuôi rồng, có những đỉnh tháp nhọn, hình ngọn núi Sumer và những hình tượng quen thuộc như Riehu, thần bốn mặt Mohabrum, chim thần Keino, Mahanot. Đến đây, du khách còn được ngắm nhìn những bức tranh tuyệt đẹp, hay thưởng thức những bản hòa tấu lạ của tiếng đọc kinh lẫn tiếng chim hót véo von trong khuôn viên chùa. Chùa Nodon là một trong những địa điểm không thể bỏ sót khi đến tham quan Trà Vinh. Ghé thăm chùa để có dịp nghe kể lại sự tích của chùa, tìm hiểu thêm về những cổ vật hay những nét văn hóa mà người Khmer còn lưu giữ lại trong chùa. Với nét đẹp cổ kính mang đậm phong cách người Khmer, nơi đây tin chắc sẽ là điểm tham quan thú vị dành cho khách du lịch. Chùa Ân. Chùa Ân hay còn được biết đến với tên chùa Angkora Jaborei. Đây là một trong những ngôi chùa cổ nhất trong hệ thống chùa Khmer ở Trà Vinh. Chùa nằm bên quốc lộ 53 thuộc khóm 4, phường 8, thành phố Trà Vinh, cách trung tâm thành phố khoảng 5 km. Chùa được xây dựng từ thế kỷ thứ 10 và trùng tu lại vào năm 1842 với tổng diện tích hơn 4 hecta. Tổng thể chùa bao gồm các kiến trúc cổ kính như chánh điện, sa la, tăng xá, tháp. Chùa Ân là kết quả của sự kết hợp hài hòa giữa nghệ thuật trang trí của văn hóa Khmer và thiết kế đầy màu sắc của văn hóa Angkor. Từ xa nhìn vào, bạn sẽ thấy những tòa nhà trong chùa với lối kiến trúc hình tháp vươn thẳng lên trời, mang nét đẹp nguy nga, tráng lệ nhưng cũng không kém phần trang nghiêm. Điểm nhấn của ngôi chùa là chánh điện, được xây dựng bằng 18 chiếc cột gỗ quý, mái 3 cấp lợp ngói công phu, tinh xảo. Các viền mái được trang trí bằng hình rồng, với vảy rồng uốn cong ngược, mang vẻ đẹp trang nghiêm, ấn tượng. Bên trong chánh điện có 12 trụ cột trang trí hình rồng và sơn son thép vàng, tạo nên không khí uy nghiêm cho khu vực thờ Phật. Chùa Ân nằm cạnh nhà bảo tàng văn hóa dân tộc Khmer và ẩn mình trong rừng cây cổ thụ của Ao Bà Ôm. Hàng năm, tại chùa Ân diễn ra các lễ hội truyền thống như Chon Cho Năm Thơ Mây, lễ mừng năm mới, lễ Donta, lễ cúng ông bà. Lớn nhất là ốc bơm bốc, lễ cúng trăng, thu hút nhiều du khách trong và ngoài tỉnh Trà Vinh, đặc biệt là cộng đồng người Khmer về dự hội, chiêm bái, vui chơi. Chùa Dàm Ray. Chùa Dàm Ray là ngôi chùa Khmer lớn nhất hiện nay tại Việt Nam. Chùa được xây dựng và sử dụng vào năm 2010. Chùa tọa lạc tại ấp Dàm Ray, xã Hàm Tân, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh. Đây là ngôi chùa Phật giáo Nam Tông lớn nhất Việt Nam, được xây dựng theo phong cách Angkor Khmer, với vẻ đẹp nguy nga, cổ kính, không kém những ngôi chùa đẹp ở Thái Lan hay Campuchia. Ghé thăm chùa, đảm bảo khách du lịch sẽ choáng ngợp trước một kiến trúc lộng lẫy, trang nghiêm, bề thế của ngôi chùa Khmer lớn nhất trong hệ thống chùa Khmer này. Chùa Dàm Ray nhìn không khác gì một cung điện. Hoa văn, họa tiết, từng đường nét kiến trúc được điêu khắc chạm trổ công phu. Màu vàng lấp lánh tỏ ra mọi nơi trong chùa, từ dòm mái, tường, các cột trụ trống đến cả những bức phù điêu, các bức tượng. Cửa vào chính điện được chạm trổ rất công phu, tinh xảo, kết hợp giữa phong cách nghệ thuật chùa và nghệ thuật chạm khắc dân gian, tạo nên nét độc đáo cổ kính. Những hàng cột phía ngoài chánh điện được xây dựng theo lối kiến trúc cổ Koran. Phía trên tiếp giáp giữa cột với mái chùa có tượng thần Rút mình người đầu chim
mỏ gặm viên ngọc với hai tay đỡ mái chùa. Đỉnh cao nghệ thuật của chùa Giàm Ray thể hiện ở những họa tiết độc đáo nơi mái dòm, tường, các hàng cột và cầu thang, như tượng đầu vị thánh bốn mặt Mahaprabhu, nữ thần cây nô nửa người nửa chim thần Mararit. Bên trong chánh điện được trang hoàng rất trang trọng, nhưng cũng không làm mất đi sự lộng lẫy vốn có. Những bức tranh tường đậm chất văn hóa Khmer và đầy màu sắc được bài trí khắp chính điện, lấy chủ đề là cuộc đời của Đức Phật và những giáo lý của nhà Phật. Chính giữa chính điện chỉ có một tượng Phật lớn và 3 tượng Phật nhỏ được bố trí thấp hơn, tạo nên một không khí trang nghiêm cho nơi đây. Điểm nổi bật nhất trong khuôn viên chùa Giàm Ray chính là điện thờ tượng Đức Phật Thích Ca nhập Niết Bàn với tổng chiều dài 54 m. Tượng Phật được đặt trên bệ cao, được phủ sơn thiếp vàng hết sức nguy nga. Dạo khuôn viên sân chùa, bạn sẽ bắt gặp một tháp nhỏ có hình trụ được nâng đỡ bởi những cây cột nhỏ có hình gắn thần Naga 5 đầu. Đây là ngọn tháp dùng để thắp nến vào những ngày rằm hoặc lễ hội, nhằm thể hiện triết lý Phật Pháp sẽ soi rọi ánh sáng cho nhân loại, giúp mọi người sống hướng thiện như chính loài rắn đã được Đức Phật thuần hóa để trở nên thiện lành, theo quan niệm của người Khmer. Trải qua tiến trình lịch sử, ngôi chùa có một vị thế rất vững chắc trong đời sống xã hội và tâm thức của người Khmer Nam Bộ. Chùa chính là nơi diễn ra các lễ hội lớn trong năm như Tết cổ truyền Chon cho năm Thơ Mây, lễ Donta, lễ ốc Bom Bóc. Cũng là nơi tập trung bà con Khmer đến học chữ Bali, học giáo lý, học nghề. Người Khmer theo đạo Phật, phái Tiểu Thừa, nên mọi nghi thức lễ hội đón mừng năm mới đều diễn ra ở các ngôi chùa cổ kính.